Chuẩn bị một thao nước sạch, cho vào đây một muỗng cà phê muối vung, 500g đậu bắp, ngâm trong khoảng thời gian 5 phút. Hôm nay mình sẽ làm món đậu bắp xào tỏi. Rồi, đây là đậu bắp sau khi mình đã rửa xong rồi. Và để biết được đó là đậu bắp như thế nào là ngon và đạt được cái độ giòn, non, thì mình vẫn thường hay nói vui với bạn bè của mình rằng là khi mình mua thì mình sẽ bỏ bẻ nè, mình dùng tay mình bẻ cái chớp này. Nếu như mà nó đó, các bạn nghe cốc cốc như thế này tức là nó giòn. Nhưng mà khi mà mình đã mua quen rồi, mình có kinh nghiệm rồi, thì các bạn chỉ cần quan sát bằng mắt thường thì các bạn cũng có thể là biết được là đậu bắp nó có non hay không, nó có ngon hay không. Thì cái màu sắc của đậu bắp nó sẽ là màu xanh nhạt, và ở bên ngoài của đậu bắp á, nó sẽ có nhiều lông tơ. Nó có nhiều lông tơ nha. Đó, rất là dễ nhận biết để các bạn có thể là tìm mua được đậu bắp thật là ngon. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt lên bếp một nồi nước sôi để mình đi luộc đậu bắp nha. Để đậu bắp giữ được màu xanh đẹp. Thì trước khi mình luộc đậu bắp, các bạn cũng chuẩn bị trước cho mình một thau nước đá lạnh ha. Và các bạn sẽ chờ cho nước thật là sôi nha, phải sôi mạnh nha các bạn. Mình cho vào đây một muỗng cà phê đường và một muỗng cà phê dầu ăn. Rồi, nước đã sôi rất là mạnh rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ cho đậu bắp vào, các bạn luộc trong khoảng thời gian là 3 phút nha. Và các bạn nhớ là khi mình luộc đậu bắp là mình phải luộc ngập trong nước như thế này. Đúng 3 phút thì các bạn sẽ vớt và cho ngay vào thau nước đá lạnh ha. Rồi, đã hết 3 phút, bây giờ thì các bạn sẽ vớt ra. Rồi, trong thời gian mà các bạn ngâm đậu bắp ở trong nước đá lạnh á, để giữ được cái độ xanh cũng như là tăng cái độ giòn, thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị nước sốt để mà mình xào với đậu bắp nha. Rồi, với 500g đậu bắp thì các bạn sẽ cho vào đây một muỗng canh đường, không quá vung nha, một muỗng cà phê muối, một muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng canh dầu hào, tiếp theo các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng canh nước mắm. Rồi cuối cùng là các bạn cho vào đây 2 muỗng canh nước lọc. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy đều. Và tất nhiên không thể thiếu đó là tỏi băm nha. Ở đây mình có là 3 muỗng canh vung tỏi băm. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho dầu ăn vào chảo để mình đi phi tỏi nha. Rồi tỏi bắt đầu vàng thì các bạn sẽ tắt bếp và mình trút hết cái tỏi phi ra chén nha, ra ngoài một cái rây á. Rồi lúc này đậu bắp các bạn đã vớt ra khỏi thau nước lạnh á. Bây giờ thì mình sẽ đi cắt đậu bắp nha. Nếu mà đối với đậu bắp mà to thì các bạn sẽ cắt làm đôi, còn nhỏ thì các bạn để nguyên vẫn được nha. Rồi nhỏ như thế này thì mình sẽ để nguyên. Rồi đậu bắp sau khi mình đã cắt xong rồi, bây giờ mình sẽ đi xào nha các bạn. Rồi các bạn sẽ cho lại vào chảo 2 muỗng canh dầu tỏi mình vừa mới phi đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho nước sốt vào. Rồi lúc này thì các bạn sẽ dằn thêm vào đây một muỗng cà phê hạt nêm. Rồi nước sốt đã sánh lại thì các bạn sẽ cho đậu bắp vào mình xào nhanh nha.
các bạn cho vào đây một nửa tỏi phi. Rồi đậu bắp đã thấm nước sốt, bây giờ thì mình sẽ tắt bếp nha. Rồi mình sẽ cho hết lượng tỏi phi còn lại vào. Đây là món đậu bắp xào tỏi dầu hào. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta, đây là món đậu bắp xào tỏi dầu hào. Rất là đẹp mắt nha, vẫn giữ được cái màu xanh tự nhiên của đậu bắp. Và đặc biệt cái là đậu bắp của mình nó vẫn giữ được cái độ giòn nè, và rất là thấm gia vị luôn. Cũng như là mang một cái hương vị đặc trưng, đó là tỏi phi á. Mình mời các bạn cùng mình thưởng thức nha. Đó, những cái trái nhỏ như thế này thì mình sẽ để nguyên nha các bạn. Và thường thì khi mình lựa đậu bắp á, thì mình thích là lựa những cái trái nó nhỏ như thế này. Rất là giòn. Đậu bắp á các bạn ăn rất là tốt cho sức khỏe, đặc biệt đó là những người lớn tuổi á, thường hay bị nhức khớp nè, thì các bạn hãy tìm mua cái nguyên liệu này để chế biến một món ăn thật là ngon và bổ dưỡng tốt sức khỏe thế này cho những người thân yêu gia đình của mình thưởng thức nha. Và đậu bắp á các bạn, khi mà mình xào với tỏi thì cái độ nhớt á của nó sẽ giảm bớt đi. Và mình thấy là với cách làm này á, mình thấy là đậu bắp không còn cái mùi hăng khó chịu nữa. Rất là ngon ha. Thường thì đậu bắp mình thường hay ép để mình uống sống cũng được luôn đó các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món đậu bắp xào tỏi dầu hào. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món ăn của mình ngày hôm nay, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món đậu bắp xào tỏi này nhé. Chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.